萧炎出手教训了出言不逊的药天，随幻大师灵魂力量耗尽，无法继续。萧炎临危被迫进入大殿，躲避火奴攻势。道是要斩尽来犯之敌。Khoảnh khắc ấy, chỉ thấy Tiêu Viêm cầm đóa hỏa liên rực rỡ trên tay, rồi đập thẳng hỏa liêm vào mặt đối phương, khiến nó nổ ngay sát thân mình. Tức thì, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, tạo thành cơn lốc lửa cao nghìn trượng, nối liền trời đất, biến mặt đất bên dưới tan thành khói bụi. Rất may, trong màn bùng nổ dị hỏa vừa bạo phát, Tiêu Viêm đã được Tử Nghiên cứu thoát khỏi tâm bão, trong tay vẫn giữ được bản nguyên yêu hỏa. Khi bão lửa tan đi, địa chủ hồn điện từ trong khói bụi chậm rãi bước ra, trên người quần áo và đầu tóc đã xộc xệch vì bị thương. Trước sự kinh hãi của mọi người, lão ta kết ấn, khí tức đột ngột tăng vọt, phá vỡ cảnh giới tứ tinh hậu kỳ để vươn tới ngưỡng ngũ tinh đấu thánh sơ kỳ. Thấy vậy, mấy người bên phe Tiêu Viêm lập tức lao lên cùng lão giao chiến. Đáng tiếc, tên địa chủ với sức mạnh áp đảo, lão chỉ cầm một cái búng tay đã đánh tan con kim long do Tử Nghiên triệu hồi, khiến nàng bị thương và lùi lại. Ngay lập tức, Cổ Nam Hải cũng lao lên, thế nhưng ngay cả lão cũng bị đánh bay. Đến đây, lão cũng phải nhận định hiện tại không ai có thể địch được tên kia. Còn địa chủ hồn điện, lão thì không muốn phí lời. Ngay lập tức, lão ra lệnh cho Hồn Phong và phó điện chủ vây lấy Tiêu Viêm, không cho anh ấy chạy trốn. Ngay sau đó, thân hình hắn ta như ma mị, chớp mắt đã thuấn di lao tới áp sát Tiêu Viêm. Tiếp theo, lão vung chưởng nhắm thẳng vào đầu Tiêu Viêm với tốc độ không thể quan sát bằng mắt thường, gầm lên quát: "Tiểu bối, bỏ mạng cho ta!" Thanh âm vừa dứt, ngay khoảnh khắc bàn tay tử thần chỉ còn cách đầu Tiêu Viêm chưa đầy một tấc, một biến cố xoay chuyển tình thế đã xảy ra. Từ đâu, một bàn tay vạm vỡ đột ngột hiện ra từ hư không, nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, hất văng đòn công kích của điện chủ hồn điện. Đi kèm với đó là một giọng nói khàn khàn, chậm rãi nhưng chứa đựng sự uy nghiêm đáng sợ vang lên quát: "Hậu bối thì đã sao? Nó để ngươi nói chớt là chớt được sao?" Thanh âm khủng bố ấy vừa vang lên, Tiêu Thần với gương mặt dữ tợn hiện ra. Lúc này, chỉ thấy bàn tay Tiêu Thần vừa chuyển thì huyết phủ trong chớp mắt xé rách không gian, tạo nên những tiếng động vang dội. Sau đó, thanh huyết phủ đỏ rực nhắm vào địa chủ hồn điện đập xuống. Thấy Tiêu Thần xuất thủ, địa chủ hồn điện vung tay, một viên quang cầu màu đen lớn chừng nửa trượng từ trong miệng bay ra, mau chóng hóa khổng lồ đón đỡ huyết phủ trong tay Tiêu Thần. Khoảnh khắc va chạm, quang cầu màu đen chưa kịp phát huy ra lực lượng kia, liền đã bị huyết phủ chém đứt làm hai nửa. Bị một đòn này, trong miệng địa chủ hồn điện lập tức hộc ra một ngụm huyết sắc, vội vàng lui về phía sau. Thế nhưng, vừa đánh xong một đòn đó, Tiêu Thần vẫn không chút dừng tay, cứ vậy mà bước tới 2 bước rồi hô lớn: "Phá Thiên Tam Phủ!" Dứt lời, ông liền cầm bổ huyết phủ trong tay xuống 3 cái. Trong chớp mắt, chúng đã đến ngay trước mặt Hồn Diệt Sinh. Đối mặt với nguy cơ lớn này, thân thể của địa chủ hồn điện nhất thời chấn động, linh hồn theo đó mà thoát ra từ mi tâm, số bất chợt tung ra, trên miệng hắn quát: "Hồn táng thuật!" Dứt lời, một đám mây đen mang theo những tiếng rên thê lương của những linh hồn hiện ra, mau chóng đón đỡ huyết phủ. Khoảnh khắc huyết phủ vừa đánh vào lớp mây đen, chỉ thấy tàn ảnh huyết phủ dần dần biến mất, chỉ còn một đạo thân ảnh khổng lồ duy nhất ập xuống. Thế nhưng, chỉ một bổ khổng lồ ấy bổ xuống thôi, trong nháy mắt chỉ thấy một vụ nổ rung trời bổ tan làn khói đen văng khắp nơi này. Sau khi mây đen rút đi thì tầm nhìn của mọi người cũng khôi phục lại. Khi vội vàng xem xét tình thế thì chỉ thấy điện chủ hồn điện toàn thân rách nát đang đứng run rẩy, trên thân thể biến mất một mảng nhỏ. Đến đây, Tiêu Thần với sắc mặt lạnh lùng liếc nhìn địa chủ hồn điện, ông khá kinh ngạc khi thấy tên kia có thể đỡ được một đòn ấy. Còn Hồn Diệt Sinh, mặc dù thương nặng, hai tay của hắn vẫn nhanh chóng đan xen rồi kết ấn, một luồng sáng màu đen giống như một cái lao tù bao bọc lấy hắn và Tiêu Thần ở bên trong. Trong lúc kết xuất lao tù thì điện chủ hồn điện đột nhiên phẫn nộ quát lớn: "Ma lão, đã xem lâu như vậy thì giờ cũng nên ra tay đi." Nghe được những lời này của địa chủ hồn điện, sắc mặt của đám người Tiêu Viêm đang đứng ở bên ngoài liền đột nhiên biến đổi. Cùng lúc đó ở phía xa, từ trong hư không bất chợt xuất hiện thêm một làn khói đen quỷ dị. Từ hư không hắn chậm rãi đi ra, thanh âm vang lên nói: "Hồn Diệt Sinh, ngươi làm cho lão phu quá thất vọng rồi." Thanh âm vừa dứt, một lão già ở phía xa với thực lực ở mức bán thánh cao cấp, lắc đầu tỏ vẻ thất vọng chậm rãi bước đến. Vừa đi, vẻ bên ngoài của lão ta vừa biến đổi, tu vi theo đó cũng tăng dần. Nhìn thấy vị hắc lão nhân này, sắc mặt của Cổ Nam Hải khó coi quát: "Hồn ma lão nhân, là ngươi, hồn tộc ngươi thật muốn phá ước định phải không? So với căn nguyên của yêu hỏa thì cái hiệp ước đó chẳng là gì cả. Lão yêu quái của Tiểu Đan Tháp, nếu lão phu đã hiện thân rồi thì ngươi còn ẩn nấp làm gì?" Dứt lời, ánh mắt lão ta liền hướng về phía xa xa. Nghe thấy lời nói của hồn ma lão nhân, mọi người ở đây đều chấn động mạnh, ánh mắt kinh nghi bất định nhìn mảnh hư không kia. Dưới ánh mắt chăm chú của mọi người, không gian yên tĩnh một lát rồi từ từ nổi lên sóng gió. Một thanh âm tang thương vang lên nói: "Ta đã biết hồn tộc nhất định sẽ không làm theo quy củ mà." Thanh âm vừa dứt, chợt từ trong hư không xuất hiện một đầu thanh ngưu đạp trên hư không, miệng phát ra tiếng gầm giống trầm thấp. Tất cả đều lặng im, nhìn về phía thanh ngưu, trên lưng nó xuất hiện một tên nhóc với hình hài như một chú mục đồng với khuôn mặt non nớt. Thấy ông, hồn ma lão nhân nhìn thanh ngưu mục đồng lạnh lùng cười bảo: "Lão yêu quái, người vẫn thích giả thần giả quỷ như vậy nhỉ?"
Nếu hồn tộc làm việc theo quy củ, ta cũng không phải hiện thân. Quy củ lúc trước đã được ước định, hồn tộc làm việc này như thế không biết là có ý gì. Hồn tộc bọn ta nhất định phải lấy được bản nguyên yêu hỏa. À ta quên nói cho ngươi, tộc trưởng của tộc ta cũng rất hứng thú với ngươi đấy. Hắn thèm muốn ta cũng không phải chuyện ngày một ngày hai, nhưng dù ta tự mình dâng lên tới miệng, hắn dám ăn sao? Đừng có cậy già mà lên mặt, chờ tộc trưởng xuất quan, ngươi sẽ biết kết cục khi đối nghịch với hồn tộc là như thế nào. Hồn ma lão nhân vừa mới dứt lời, quần sáng màu đen cách đó không xa đột nhiên nổ mạnh, hồn diệt sinh mặt nạ của hắn vỡ nát, bị chấn bay ra ngoài. Thấy địa chủ hồn địa chật vật như thế, hồn ma lão nhân nhíu mày nói: "Hồn diệt sinh, ngươi đã bôi nhọ thanh danh địa chủ hồn địa rồi." "Lão quỷ, đừng có mạnh mồm, hẳn là ngươi còn hiểu rõ tên kia hơn ta." "Hắn ư? Ngoài huyết phủ tiêu thần thì còn có thể là ai đây? Không ngờ tên này vẫn còn sống, đây cũng là vận may của hắn." Dứt lời, lão quay sang Tiêu Thần nói: "Tiêu Thần, nếu năm đó ngươi ở lại Tiêu tộc thì kết cục cũng sẽ như Tiêu Huyền mà thôi." Nghe vậy, Tiêu Thần đột nhiên đứng lại nhìn hồn ma lão nhân rồi tự mình suy nghĩ. Còn tên kia, hắn lại cười nói tiếp: "Tiêu tộc đúng là con rết trăm chân, chết vẫn đứng vững mà." Cùng lúc đó phía xa, vị trưởng lão đan tháp như đứa trẻ kia cũng cười bảo: "Tiêu Thần, ngươi còn sống đến hiện tại, đúng là việc đáng mừng." Nghe vậy, Tiêu Thần liền xoay người rồi chợt lẩm bẩm: Ngươi là vị đó của đan tháp sao?" Đúng lúc đó, đại trưởng lão tiểu đan tháp cũng khôi phục lại tinh thần, lập tức quỳ dạp người xuống, lệ tuôn đầy mặt nói: "Lão tổ, ha ha, ngươi là Tiểu Mạc, không nghĩ tới hôm nay ngươi cũng đã trở thành đấu thánh." Nói rồi, vị mục đồng kia liền đưa tay ra, dùng khí tức đỡ lấy đại trưởng lão của tiểu đan tháp. Đến đây, ông lại nói tiếp: "Hiện tại không phải là thời điểm để ôn chuyện cũ, Tiêu Viêm đưa bản nguyên yêu hỏa cho ta." Nghe được lời này của Thanh Ngưu Mục Đồng, Tiêu Viêm liền đem vật cầm trong tay ném sang chỗ của vị lão nhân kia. Ngay khi Tiêu Viêm đem cột sáng màu đen kia ném ra, ánh mắt hồn ma lão nhân liền trở nên lạnh lẽo, lập tức hừ lạnh một tiếng giống như sấm rền. Tiếp theo, chỉ thấy tu vi lão lập tức tăng lên đến ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ, thân hình lão ta đột nhiên biến mất. Trong nháy mắt, lão đã xuất hiện ở nơi cột sáng bay qua, rồi vung tay ra bắt. Nhưng khi bàn tay hồn ma lão nhân sắp chạm vào cột sáng, lão lại phát hiện thấy không gian xung quanh thân mình đã phát sinh biến hóa kỳ lạ. Dưới sự dao động của không gian, thân thể của lão lại bất ngờ xuất hiện ở vị trí của Thanh Ngưu Đồng Mục, sau đó lại trở về vị trí mà lão đang đứng. Đến đây, hồn ma lão nhân kinh ngạc hỏi: "Không gian chuyển rời, lục tinh đấu thánh, người lại có thể đột phá tới lục tinh sao?" Thanh âm lão ta vừa dứt, mọi người ở đây cũng chấn động. Thế nhưng, Thanh Ngưu Mục Đồng không chút để ý tới lời nói đó, ông nắm lấy cột sáng màu đen, chậm rãi đánh giá bản nguyên yêu hỏa đang nằm ở trong tay. Thấy vậy, hồn ma lão nhân sắc mặt lạnh lẽo, lớn tiếng quát: "Lão yêu quái, ngươi thực sự muốn đối địch với hồn tộc bọn ta sao?" Nghe thế, Thanh Ngưu Mục Đồng lắc lắc đầu, liếc nhìn hồn ma, rồi đột nhiên, dị hỏa đang nằm trong tay bay lên không trung, thanh âm ông vang lên quát: "Tịnh Liên yêu hỏa khổng lồ bài danh thứ 3 trên dị hỏa bảng, người cố ý bị phong ấn, chính là muốn bọn hắn quay ra tranh chấp với nhau. Còn mình thì làm ngư ông đắc lợi sao? Ra đây đi." Nói bậy, cho dù Tịnh Liên yêu hỏa mạnh như thế nào thì cũng khó đào thoát khỏi Thiên La Phong Ma trận của hồn tộc ta. Thanh âm này vừa chấm dứt thì xung quanh mọi người gương mặt đầu hiệu lên một sự nghi ngạc. Còn vị lão nhân như Mục Đồng kia, ông lại nói tiếp: "Nếu ngươi không muốn chủ động hiện thân, ta đành phải ra tay thôi." Vừa dứt lời, lão tổ đan tháp búng tay, một đạo hắc tuyến từ đó bắn ra, lập tức làm không gian như muốn vỡ nát, trực tiếp lao đến viên tinh cầu màu đen. Thế nhưng ngay khi nó sắp chạm vào, trong viên tinh cầu khi nãy bị phong ấn, bất chợt một đạo nhân ảnh toàn thân áo bào trắng Tịnh Liên yêu hỏa hiện ra quát: "Lão yêu quái, ngươi phá hư chuyện tốt của ta, ngươi chán sống rồi sao?" Thế vậy, vị lão nhân liền đáp: "Quả nhiên là ngươi cố ý bị phong ấn." Đến đây, Tu Vi mới kinh ngạc hiểu ra, Tịnh Liên yêu hỏa hắn cố ý bị phong ấn để tất cả lao vào tranh giành, cuối cùng làm ngư ông đắc lợi. Nhìn hắn, lão tổ đan tháp nói: "Tâm cơ của ngươi quả thực đáng sợ, nếu để ngươi tiến vào Trung Châu sẽ tạo thành cảnh sinh linh đổ thán. Chính vì vậy, khi Tịnh Liên yêu thành đã phong ấn ngươi ở nơi này." Lão già đó, ta với hắn thâm giao hơn 1000 năm, cuối cùng hắn không nhớ tình cũ, phong ấn ta lại. Cuối cùng, hắn bị phản phệ, đó chính là báo ứng. Bây giờ ngươi đã là lục tinh đấu thánh, nhưng muốn ngăn cản ta thì còn chưa đủ. Lão yêu quái, muốn đối phó nó thì một mình ngươi lên, hồn tộc ta không cao cả đến mức đi bảo vệ Trung Châu, mà nếu nó thực sự đến Trung Châu thì càng tạo điều kiện cho chúng ta bắt nó mà thôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chắp tay nói: "Tiền bối, có cần chúng ta ra tay không?" "Không cần, mấy người các ngươi không giúp được gì nhiều. Phong ấn do Tịnh Liên yêu thành bố trí cũng không dễ phá vỡ, ngươi nghĩ mình ra bên ngoài được sao? Vậy phải xem ngươi có dám hay không." Dứt lời, Tịnh Liên yêu hỏa cười lạnh, hai tay mạnh mẽ huy vũ rồi liền ngưng tụ thành một hỏa diễm cự nhân cao gần vạn trượng. Dưới sự chỉ điểm của yêu hỏa, cự nhân này đánh ra một quyền nhắm thẳng về phía lão tổ đan tháp. Đối diện với nó, vị lão nhân kia phóng ra đột đạo kim quang như ngọc từ trong miệng, hóa thành một quầng sáng lớn bao phủ phía chân trời. Cự quyền mạnh mẽ đánh vào phía trên quầng sáng màu vàng, sóng xung kích tỏa ra không gian, phạm vi đạt tới vạn trượng. Chỉ nghe thấy tiếng vang, toàn bộ không gian xung quanh đã bạo liệt thành một mảng tối đen. Lão tổ đan tháp nhấc đầu ngón tay, một giọt huyết sắc từ tay bắn ra, lao thẳng về phía người đá khổng lồ.
Chỉ trong vài hơi thở, nó đã biến thành một chùm sáng xanh lớn gần 100 trượng, mang theo một mùi thơm nồng đậm, mạnh mẽ đánh vào ngực người đá. Trong nhất thời, ánh sáng xanh lan rộng ra, chỉ thấy người đá bị đánh trúng, thân thể nó hòa tan hơn phân nửa. Người đá khổng lồ bị thương nặng, khiến Tịnh Liên yêu hỏa vô cùng tức giận. Nó gầm lên quát: "Lão quỷ, hôm nay dám cản trở ta phá phong ấn, ta sẽ luyện hóa ngươi, không biết ngươi sẽ biến thành thứ gì. Luyện tiên cổ trận, hiện!" Thanh âm vừa dứt, nhất thời, trong không gian truyền ra từng tiếng nổ như trời long đất lở. Mọi người kinh hãi nhìn lên bầu trời, một hỏa trận lớn đến mấy vạn trượng chậm rãi xuất hiện từ trong hư không. Khi đại trận xuất hiện, biển dung nham vô tận kia cũng cuộn trào. Trong ánh mắt khiếp sợ của mọi người, một hỏa trận khổng lồ khác cũng chậm rãi trồi lên. Hai cái hỏa trận cùng xuất hiện, lão tổ đan tháp cùng hồn ma lão nhân lập tức biến sắc. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến kinh thiên này sẽ còn diễn biến thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!